Và vì con xin thưa với các chú, con xin đọc 9 điều dân của mẹ, các chú nghe nhé. Điều thứ nhất là kẻ thù lớn nhất của đời con là vợ con. Điều thứ hai là ngu dốt lớn nhất đời con là con không hiểu được nó. Điều thứ ba là thất bại lớn nhất đời con là không bỏ được nó. Điều thứ tư là bi ai lớn nhất đời con là phải sống vì nó. Điều thứ năm là sai lầm lớn nhất đời con là quyết định lấy nó. Điều thứ sáu là tội lỗi lớn nhất của đời con là nghe lời nó. Điều thứ bảy là đáng thương lớn nhất của đời con là bị nó sai khiến. Điều thứ 8 là đáng khâm phục lớn nhất của đời con là con chịu được nó. Điều thứ 9 là tài sản lớn nhất của đời con là những thứ nó đang giữ.